Trên những sườn núi, nơi không có chỗ cho sai lầm, có một kẻ săn mồi, luôn bước đi một mình, không đồng đội, không hỗ trợ, chỉ có gió lạnh, đá sắc và những quyết định không được phép sai. Người ta hiếm khi nhìn thấy nó, nhưng hầu như ai cũng biết đến nó. Báo Tuyết kẻ lặng lẽ giữa độ cao, bóng ma của những sườn núi lạnh giá. Trong thế giới của nó, mỗi bước đi đều là một canh bạc. Mỗi lần vô mồi đều là ranh giới giữa sống và chết. Và có một điều khiến nhiều người thắc mắc, tại sao một kẻ săn mồi mạnh mẽ như vậy lại luôn chọn đi một mình trong khi săn theo bầy, dường như an toàn hơn rất nhiều. Báo Tuyết không sống ở những nơi dễ chịu, nó chọn, hay đúng hơn, bị buộc phải tồn tại ở những dãy núi cao trên 3.000 mét, nơi không khí loãng, nhiệt độ thường xuyên dưới 0 độ và thức ăn không bao giờ dồi dào. Ở độ cao đó, mỗi nhịp thở đều tốn nhiều năng lượng hơn. Mỗi bước chạy đều là một khoản đầu tư sinh tồn. Con mồi của Báo Tuyết, dãy núi Cừu Hoang, Linh Dương cao nguyên, không phải những mục tiêu dễ dàng. Chúng sống trên những triền đá dựng đứng, nơi chỉ một cú trượt chân cũng có thể là kết thúc. Trong môi trường này, thất bại không chỉ đơn giản là không có bữa ăn, thất bại đồng nghĩa với mất năng lượng, mất thời gian hồi phục và tăng nguy cơ sinh tồn đến lần săn mồi tiếp theo. Ở đây, mỗi quyết định đều là một canh bạc, và Báo Tuyết bước vào canh bạc đó một mình. Nó săn mồi như thế nào? Báo Tuyết không phải kẻ đuổi theo con mồi trên quãng đường dài. Nó là bậc thầy của phục kích. Thường thì, nó sẽ chọn một vị trí cao, nơi có thể quan sát con mồi trong thời gian dài. Có những trường hợp được ghi nhận, cho thấy Báo Tuyết có thể theo dõi mục tiêu hàng giờ liền trước khi quyết định hành động. Nó không vội vàng, không hấp tấp. Bởi ở độ cao này, mỗi lần lao xuống đều tiêu tốn rất nhiều năng lượng. Khi khoảng cách đủ gần, nó không gầm lên, không cảnh báo. Chỉ một cú bật mạnh, một khoảnh khắc ngắn ngủi, nơi toàn bộ sức mạnh được dồn vào duy nhất một hành động. Nếu thành công, đó có thể là nguồn thức ăn cho nhiều ngày. Nếu thất bại, nó không chỉ mất bữa ăn, mà còn mất luôn cơ hội tiếp tục săn trong ngày hôm đó. Khi cơ thể đã kiệt sức, không giống những loài săn mồi ở đồng bằng, có thể thử săn lại nhiều lần trong ngày, Báo Tuyết không có sự xa xỉ như vậy. Theo các quan sát sinh thái học, tỷ lệ săn thành công của Báo Tuyết không cao hơn nhiều loài ăn thịt khác, nhưng mỗi lần thành công lại mang giá trị đặc biệt lớn. Một con dê núi trưởng thành có thể cung cấp đủ năng lượng để nó sống trong nhiều ngày, thậm chí hơn một tuần. Điều đó tạo nên một nghịch lý sinh tồn, ít lần săn, nhưng mỗi lần đều phải thành công, và chính nghịch lý này đặt nền móng cho chiến lược săn mồi đơn độc của nó. Lợi ích của việc săn một mình ở độ cao khắc nghiệt, đồng đội không hẳn là lợi thế. Săn theo bầy đồng nghĩa với việc phải chia phần, dễ lộ vị trí hơn, tăng nguy cơ xung đột khi con mồi khan hiếm. Với Báo Tuyết, một con mồi không chỉ là thức ăn, nó là sự sống. Khi săn một mình, nó giữ trọn phần thưởng cho bản thân, không cần cạnh tranh, không cần bảo vệ chiến lợi phẩm khỏi đồng loại. Ngoài ra, một kẻ săn mồi đơn độc dễ di chuyển hơn trên địa hình hiểm trở, ít tiếng động hơn, ít dấu vết hơn, ít rủi ro bị phát hiện hơn. Trong môi trường mà mỗi lần bị lộ có thể đồng nghĩa với một lần thất bại, sự lặng lẽ trở thành vũ khí sinh tồn. Nhưng cái giá của cô độc là rất lớn, săn một mình cũng đồng nghĩa với việc mọi rủi ro đều dồn hết về một phía. Nếu bị thương, không ai giúp đỡ, không ai chia sẻ gánh nặng, không ai bảo vệ khi yếu thế. Một cú trượt chân, một cú húc ngược của con mồi, một vết thương tưởng như nhỏ, ở đồng bằng, đó có thể chỉ là một sự cố, nhưng ở độ cao 4.000 mét, đó có thể là bản án tử hình. Nhiều nghiên cứu về sinh tồn của Báo Tuyết chỉ ra rằng, phần lớn cá thể trưởng thành chết không phải vì đói, mà vì chấn thương trong quá trình săn mồi. Nói cách khác, mỗi lần săn thành công giúp nó sống thêm vài ngày, nhưng mỗi lần thất bại lại đưa nó đến gần hơn với giới hạn cuối cùng. Vậy tại sao, trong một thế giới đầy rủi ro như vậy, tiến hóa không dẫn Báo Tuyết đến con đường an toàn hơn? Tại sao nó không săn theo bầy, như sư tử ở đồng cỏ, như sói ở rừng rậm, như những loài ăn thịt khác, vẫn dựa vào sức mạnh tập thể để giảm nguy hiểm? Câu trả lời có thể nằm ở chính môi trường mà nó sống. Ở độ cao này, thức ăn không đủ để nuôi sống một bầy lớn, một đàn Báo Tuyết cùng săn mồi sẽ nhanh chóng cạn kiệt nguồn thức ăn trong khu vực. Khi tài nguyên khan hiếm,
hợp tác không còn là lợi thế, nó trở thành gánh nặng. Ngoài ra, địa hình núi cao không phù hợp cho chiến thuật săn theo nhóm, không có không gian rộng để bao vây, không có đường chạy dài để rượt đuổi, chỉ có những triền đá hẹp, nơi chỉ một cá thể linh hoạt mới có thể tiếp cận con mồi hiệu quả. Trong bối cảnh đó, săn mồi đơn độc không phải là sự lựa chọn liều lĩnh, nó là chiến lược sinh tồn được tinh chỉnh qua hàng ngàn thế hệ. Tiến hóa không hỏi, cách này có an toàn không? Tiến hóa chỉ hỏi, cách này có giúp duy trì nòi giống không? Và đối với báo tuyết, câu trả lời dường như là có, dù cái giá phải trả là sự cô độc suốt đời. Chúng ta thường nhìn báo tuyết và thấy một kẻ săn mồi lạnh lùng, cô độc, nhưng có lẽ chỉ là cách chúng ta diễn giải thế giới của nó bằng cảm xúc của con người. Trong thế giới ấy, cô độc không phải là lựa chọn, mà là điều kiện tồn tại, không có đồng đội để dựa vào, không có bầy đàn để che chở, chỉ có chính nó và những quyết định được đưa ra giữa ranh giới mong manh của sự sống. Có lẽ, điều khiến chúng ta gọi nó là kẻ săn mồi không nằm ở sức mạnh của cú vồ, mà nằm ở khả năng tồn tại trong một thế giới, nơi mà mỗi sai lầm đều phải trả giá. Và trong thế giới đó, báo tuyết không phải là biểu tượng của sự tàn nhẫn, nó là biểu tượng của sự thích nghi đến tận cùng. Một hành trình đơn độc, một chiến lược sinh tồn, một cái giá mà không phải loài nào cũng có thể chấp nhận. Nhưng báo tuyết không phải là kẻ duy nhất phải đối mặt với cái giá của sự cô độc. Ở những vùng đất lạnh giá khác, cũng có những kẻ săn mồi đứng trước cùng một bài toán sinh tồn. Nhưng không giống báo tuyết, chúng chọn một con đường hoàn toàn ngược lại, không phải cô độc để tồn tại, mà là bầy đàn. Trên những cánh đồng băng, có những kẻ săn mồi không bao giờ bước đi một mình, không phải vì chúng thích ở cạnh nhau, mà vì ở đây, cô độc đồng nghĩa với biến mất. Nếu báo tuyết là bóng ma của độ cao, thì sói Bắc Cực là tiếng vọng của mùa đông, vang lên trong đêm lạnh để nhắc rằng sự sống ở nơi này hiếm khi thuộc về một cá thể. Trong thế giới của chúng, mỗi bước đi không chỉ là quyết định của riêng một con, mà là lựa chọn của cả bầy, và mỗi lần săn mồi không chỉ để no bụng, mà để giữ cho bầy đàn không tan rã. Sói Bắc Cực sống ở những vùng đất, nơi mùa đông kéo dài gần như cả năm, nhiệt độ thường xuyên xuống dưới âm sâu, gió mạnh, bão tuyết, và sự khan hiếm triền miên. Ở đây, con mồi không xuất hiện đều đặn, tuần này có thể săn được, tuần sau có thể không còn gì. Trong một môi trường như vậy, mỗi lần thất bại không chỉ là không có bữa ăn, nó là mất sức, mất khả năng giữ ấm và tăng nguy cơ không sống sót qua đêm. Với một kẻ săn mồi đơn độc, đó là ranh giới mong manh giữa sống và chết, nhưng với một bầy sói, rủi ro ấy được chia nhỏ. Ở nơi thiên nhiên không cho cơ hội thứ hai, chiến lược sinh tồn không nằm ở sức mạnh cá nhân mà ở khả năng tồn tại cùng nhau. Sói không săn bằng cú vồ đơn lẻ, nó săn bằng sự phối hợp. Khi phát hiện con mồi, bầy sói không lao vào ngay, chúng quan sát, đánh giá thể trạng mục tiêu và âm thầm bố trí vị trí. Có cá thể dẫn dắt, có cá thể dồn ép và có những cá thể ở phía sau, chờ khoảnh khắc quyết định. Trong nhiều trường hợp được ghi nhận, một bầy sói theo đuổi con mồi không phải để giết nhanh hơn, mà để làm con mồi kiệt sức dần, giảm rủi ro cho từng cá thể trong bầy. Đó không phải là lựa chọn ngẫu nhiên. Ở những vùng có con mồi lớn, như tuần lộc hay bò xạ hương, sói hiếm khi săn một mình, không phải vì không thể, mà vì cái giá phải trả quá cao. Một cá thể đơn độc có thể hạ được con mồi, nhưng khả năng bị thương cũng lớn hơn, và ở nơi không có sự hỗ trợ, một vết thương nhỏ có thể là dấu chấm hết. Săn theo bầy mang lại 3 lợi ích sinh tồn rõ rệt: chia nhỏ rủi ro, tăng khả năng thành công nhờ chiến thuật, và duy trì cấu trúc xã hội của bầy đàn. Trong thế giới của sói, sự sống không thuộc về kẻ mạnh nhất, mà thuộc về kẻ biết phối hợp. Nhưng chiến lược này cũng có cái giá, phải chia phần, phải phụ thuộc lẫn nhau, và phải chấp nhận rằng sự sống của mình gắn liền với quyết định của kẻ khác. Khi một cá thể yếu đi, cả bầy phải thích nghi. Khi con mồi khan hiếm, xung đột nội bộ có thể xuất hiện. Ở đây, rủi ro không nằm ở cú vồ, mà nằm ở sự lệ thuộc. Vậy điều gì đúng hơn trong tự nhiên? Một kẻ săn mồi sống sót nhờ cô độc, như báo tuyết trên những sườn núi chết chóc, hay một loài tồn tại nhờ bầy đàn, như sói giữa băng giá phương Bắc? Có lẽ câu hỏi này không có một đáp án duy nhất. Ở nơi thức ăn khan hiếm nhưng ổn định, một cá thể đơn độc có thể tồn tại bằng sự
lặng lẽ và chính xác. Nhưng ở nơi tài nguyên thất thường và rủi ro luôn rình rập, cô độc không còn là chiến lược, nó trở thành mối nguy. Trong những hoàn cảnh đó, hợp tác không phải là lựa chọn cao thượng, nó là lựa chọn cuối cùng. Tiến hóa không hỏi, cách này có đẹp không? Tiến hóa chỉ hỏi, cách này có giúp loài này tiếp tục tồn tại không? Và với sói Bắc Cực, câu trả lời dường như là tồn tại chỉ khi ở cùng nhau. Báo Tuyết chọn con đường đơn độc để không phải chia sẻ sự sống, sói chọn con đường bầy đàn để không phải gánh rủi ro một mình. Hai chiến lược, hai cách thích nghi, không có cách nào cao quý hơn, chỉ có cách phù hợp hơn với hoàn cảnh. Có lẽ điều khiến chúng ta gọi đó là bản năng, không phải vì chúng sinh ra đã như vậy, mà vì trong thế giới khắc nghiệt ấy, chúng không có nhiều lựa chọn. Ở nơi mà mỗi sai lầm đều phải trả giá, có loài học cách tồn tại trong cô độc, và có loài học cách tồn tại trong bầy đàn. Và giữa hai con đường ấy, thiên nhiên không đứng về phía nào. Nó chỉ lặng lẽ quan sát, ai là kẻ thích nghi tốt hơn,